Máy bay chiến đấu Pakistan hỗn chiến khi các nhiệm vụ trả đũa được triển khai sau các cuộc không kích của Ấn Độ. Căng thẳng lên đến đỉnh điểm khi các máy bay chiến đấu Pakistan gầm rú trên bầu trời lúc bình minh, cất cánh để thực hiện các nhiệm vụ có rủi ro cao sau khi Ấn Độ thực hiện một loạt các cuộc không kích đêm qua sâu bên trong lãnh thổ Pakistan. Theo các nguồn tin địa phương, Ấn Độ đã nhắm mục tiêu vào ít nhất 9 địa điểm trong một cuộc tấn công táo bạo và phối hợp đã làm leo thang đáng kể tình trạng thù địch giữa hai đối thủ sở hữu vũ khí hạt nhân.